Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh bột lọc siêu nhanh. Không cần hấp, không cần luộc. Bánh rất là mềm và dẻo. Thành phẩm thì rất là ngon, vừa trong vừa dai. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Phần tôm trong công thức này, Hana sử dụng 150g tôm loại nhỏ. Sau khi mình cắt bỏ đầu đuôi và rửa thật sạch, để ráo cho vào tô, thêm vào 1 muỗng cà phê tỏi băm, 2/3 muỗng cà phê đường cát, 1/3 muỗng cà phê ớt bột Hàn Quốc, 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, 2 muỗng cà phê màu điều và một ít tiêu xay, và trộn đều lên. Ớt bột Hàn Quốc giúp cho tôm đỏ và đẹp hơn. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn bỏ qua cũng được. Bắt một cái chảo nhỏ lên bếp ở lửa vừa. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu nóng, mình sẽ cho hết phần tôm vào. Xào ở lửa vừa cho tới khi tôm chín hoàn toàn thì mình tắt bếp và để nguội. Để làm phần bột, Hana sử dụng 100g bột năng. Để giúp bánh được dai giòn, không bị quá mềm dẻo, thì Hana sử dụng thêm 35g tinh bột đậu xanh. Mình cũng cho vào tô. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 200ml nước. Mình khuấy đều và để cho hỗn hợp nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở. Sau 15 phút, mình sẽ đun sôi 180ml nước. Khi nước sôi, mình khuấy đều bột lại một lần nữa. Cho từ từ phần nước sôi vào, vừa cho vừa khuấy. Sau đó mình sẽ lọc hỗn hợp bột qua rây cho bột mịn. Để cho màu bánh được đẹp hơn, Hana sử dụng thêm 1 muỗng cà phê nước màu đường. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình bỏ qua cũng được. Vắt son bột lên bếp, mình sẽ khuấy bột ở lửa nhỏ cho tới khi bột trong hoàn toàn. Thời gian Hana khuấy hỗn hợp bột này là khoảng 10 phút. Khi hỗn hợp bột bắt đầu trong thì mình chỉ cần tém nhẹ bên hông bột và đẩy nhẹ ra ngoài. Mình làm như vậy và đảo bột từ dưới lên trên cho tới khi bột trong hoàn toàn thì mình tắt bếp. Nhắc son bột ra khỏi bếp và mình để cho bột nguội khoảng 5 phút trước khi mình gói bánh. Phần mỡ hành ăn kèm gồm có 1/2 chén hành lá cắt nhỏ, thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ lấy food wrap bọc lại và cho vào lò vi sóng khoảng 25 giây. Để giúp những viên bánh không bị dính lại với nhau thì mình sẽ cho một ít mỡ hành ra ngoài dĩa tráng đều. Đây là thành phẩm bột của Hana sau khi để nguội khoảng 5 phút. Bột rất là trong, vừa dai vừa dẻo, màu sắc thì rất là đẹp. Để tạo hình, mình chỉ cần ngắt một ít bột ra tay, nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn. Mình sẽ đặt tôm vào chánh giữa bột, sau đó túm mép bột bên ngoài vào. Vậy là mình vừa tạo hình xong một chiếc bánh bột lọc không tốn quá nhiều thời gian. Khi xếp bánh lên dĩa thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đừng có chồng bột lên. Vì nếu mình chồng bột lên thì những cái bánh này dính vào với nhau, một chút mình gỡ thì sẽ bị biến dạng.
Sau khi tạo hình xong, mình sẽ cho một ít mỡ hành lên trên. Phần nước mắm ăn kèm, Hana sử dụng 3 muỗng canh đường cát, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước chanh. Mình sẽ khuấy đều. Thêm vào 4 muỗng canh nước đã nấu chín. Mình khuấy đều cho tới khi đường tan hoàn toàn. Sau cùng, mình sẽ thêm một ít ớt băm và tỏi băm vào khuấy đều. Với cách làm bánh bột lọc siêu nhanh này, thành phẩm bánh rất là dai và dẻo, nhưng mà khi ăn vào thì không quá dai giống như mình làm bằng bột năng bình thường. Người lớn và trẻ em cũng có thể ăn được. Hy vọng những gì Hana chia sẻ giúp ích được phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem, ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.